अभी हम आए हैं जी इधर एनिमल पार्किंग की तरफ, यानी कि जिधर जानवर हैं बहुत सारे। अभी हम बंदरों के इधर जंगले के पास खड़े हुए हैं, बंदर दिखाएंगे बच्चों के लिए। ये बहुत ही प्यारी जगह है, बच्चे आप इधर लेकर आएँ तो काफ़ी खुश होंगे देखकर। इधर बंदर, मोर, हाथी, शेर, चीता, मोर, बहुत सारे और भी, नील गाय, बहुत सारे जानवर हैं, वो सब आपको दिखाएंगे। मगर अभी हम मौजूद हैं बंदर जंगले के पास, तो अभी बंदर आपको दिखाएंगे जूम करके। ये देखें जी, आप जब भी इनके पास आएँ तो इनके लिए कुछ ना कुछ लेकर ज़रूर आएँ। पहले यहाँ पर खरगोश नहीं होते थे, मगर अभी खरगोश भी इंतज़ामिया ने यहाँ पर रख दिए हुए हैं बच्चों को देखने के लिए ना।
Con mèo. Mèo là những động vật rất dễ thương, con vật gần gũi và sống tình cảm với con người. Giống mèo là loài có khả năng sinh sản tương đối cao, một năm để từ 2 đến 3 lứa mèo con ra đời. Mèo con sinh ra chỉ nặng khoảng 100 gram và dễ dàng nằm gọn trong lòng bàn tay của bạn. Con ngựa. Ngựa là con vật thông minh, khôn ngoan. Những con ngựa nuôi từ 3 năm tuổi có thể bắt đầu sinh sản. Mùa xuân, khi cây cỏ bắt đầu phát triển mạnh, nguồn thức ăn dồi dào, đây cũng là thời điểm thích hợp để ra đời những con ngựa con. Ngựa con mới sinh ra có thể đứng dậy và đi lại chỉ sau vài giờ. Con bò. Bò là loài động vật ăn cỏ, động vật nhai lại, loài gia súc được con người nuôi nhiều và trải rộng khắp cả thế giới. Một đặc điểm thú vị là bò có khả năng khóc như con người. Mắt bò có tầm nhìn gần như toàn diện. Đây là cách để bảo vệ chống lại kẻ săn mồi. Con vịt. Vịt là một trong những loài chim nước kích thước nhỏ. Vịt có thể bơi, đi lại trên mặt đất, bay hay thậm chí là lặn dưới nước để tìm kiếm thức ăn. Chân vịt có màng, màng này giúp chúng bơi dễ dàng hơn.
Ui. Con gà. Gà là loài gia cầm cung cấp thịt phổ biến. Ở loài gà có sự khác nhau rõ rệt giữa gà trống và gà mái. Gà trống thường cất tiếng gáy vào buổi sáng hoặc các thời gian cố định trong ngày, có mào to, có bộ lông óng mượt, màu sắc sặc sỡ. Còn gà mái thường cục tác ầm ĩ sau khi đẻ trứng và khi gọi gà con. Thỏ giỏi quá các bạn ơi. Đấy, bạn thỏ nhà mình giỏi chưa?